What's your name? Oh no, I'll never be the same. Oh, you've been changing me. Been trying so hard not to play the fool. To do you know that you're beautiful? Là một tấm hình để lưu giữ cho ngày vui cuộc đời. Trần kiếp này hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu, kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ
cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
gối đang ướt đẫm. Chợt anh như hè qua ngập tràn ấm áp nắng sớm. Dù hai ta ra đi và dù hai ta ra đi, vẫn còn đầy bóng dáng ngày ấy. Một điều xa xưa ta thề nguyện qua rồi. Cùng đi ngàn năm về sau mình vẫn có. Sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng, yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay, đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi. Xây giấc mơ tuyệt vời, năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Thôi à, cũng kính thưa thân bằng quyến thuộc của họ nhà gái, kính thưa chánh quyền sở tại, hôm nay là ngày lành tháng tốt, được sự chấp thuận của thông gia hai bên, tôi xin ra cái lễ là đón dâu. Trong cái lễ đón dâu này gồm có 6 quả. Thứ nhất là quả trầu, quả bánh, quả trà, quả rượu, quả trái và quả bánh phu thê để cúng ông bà.
sao luôn, phải không? Đôi môi thắm nồng mà em ưng hồng, em chưa lấy chồng thì về anh trông. Anh chưa có ai, tương lai rộng dài. Nếu em không ngại thì để ngày mai anh qua thưa ba má em cho mình làm quen. Biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau, cất lên tiếng gọi mình ơi, nghĩ thôi cũng vui. Có em là nhất rồi, thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu lắm kẻ gièm pha. Ôi à à à. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu sợ ta lỡ mất. Là hôm nay cháu tôi nó đã cho dâu nó một cây kiềng và một cặp nhẫn cưới. Và đây là coi như cái tiền là thông dụng cả nước để trước dâu. Thank you.
còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông từ làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện trầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phòng ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Thôi mình kết hiện tại không là nay cái lễ rước dâu và trò trọng kính mời thân bằng quý thuộc các bước hãy đưa cho dân các bước khác. Quê hương anh đồi xanh bát ngát nghiêng bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Lông bông chờ người mai mối để sớm tối có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em quanh tay cúi đầu xin phép tia má cho anh từ đây được làm con ở trong nhà thấy ghê hồng. Người sống chờ ngày mình lên xe bông, em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ lên ba chút sông xuôi làng trai đi qua rước dâu đông vui, xe hơi cất qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quang viên hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mặn mà hai nhà thông gia cười ha ha. Trai nắng vui ghê, tiếng nhạc sập xinh đám cưới đôi mình lính đinh. Mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lòng bông, chờ người mai mối để sớm tối có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em quanh tay cúi đầu xin phép tia má cho anh từ đây được làm con ở trong nhà thấy ghê hồng. Người sống chờ ngày mình lên xe bông, em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi đàn trai đi qua rước dâu đông vui, xe hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai hò rộn ra hò
lần. Vui lên đi cùng nhau say hết đêm ngày, qua ngày mai mình cùng xây đắp tương lai. Cầm bàn tay hứa yêu em mai sau này, giờ lành đã chúc xong xuôi. Đàn trai đi qua rất dấu đông vui, sẽ kết hoa màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai hò rộng ra hò reo, lứa đôi tình thêm mang hòa, hai nhà thông gia cười ha ha. Sao chưa thấy đâu bao ngồi chẳng không thấy cao trầu. Em mong chờ câu anh hứa mai này qua đón em bằng dâu. Rồi từng đêm lén nhìn nhau trao vài câu hỏi hàng ấm nồng. Chẳng cần nhung nhớ giao sang thiếu gì đâu nơi anh tấm lòng. Đồng bằng sông nước mình này đâu có thua xa gì phố đèn. Thôi mà như có thương thì anh khám lo tính sao cho đành. Anh ơi nắng mưa giang dâu về nhà xin má đốt con dâu. Con như là phải chuyện
Dạ, cảm ơn. Mình lên rửa nha. Con của hai con. Dạ, con hai có món quà tặng hai đứa, mỗi đứa là chiếc nhẫn ha. Nói chung là hạnh phúc hay không là cái là mình phải biết hạnh phúc đó là mình phải dung đắp và nhẫn nhịn nhau ha. Rồi con hay tặng con chúc con luôn hạnh phúc như buổi ban đầu. Xin lên con luôn. Rồi. Rồi, ok. Dạ cô. Cô hiền cho con cốt, tặng cho con chị. Có chị mốt đó. Dạ con cảm ơn. 2, 3, 4. Ngày vừa hả con ha? Ngày sáng dạ. Cái gì ngày sáng? Ấy sao con biết vừa ha? Vừa hơn quá. Vừa hơn. Tưởng không vừa trả lại tao chết đi. Nhìn đây luôn nha. Cười tươi. 1, 2, 3, chú ý nhìn em nè. Rồi. Dạ. Dạ, con cảm ơn Dường. Ủa? Cái này nè. Cái này rồi. Anh vô luôn nha. Dạ. 1, 2, 3, tươi. Rồi, chúng mình tắm nó nha. Đẹp, tươi tươi nha. 1, 2, 3. Rồi mình đứng gần vô cô ơi, đứng gần vô. Rồi cười xem vô cô, xem vô chú kìa. Rồi ok. Con đưa cho cười coi dạ. Mở đây. Dạ. Dạ. Cho chú. Chốc thôi. Mày vô, mày vô. Mày vô, mày vô đi. Mày vô, mày vô đi. Rồi cho em tắm đi nha, đẹp quá. Cười lên, ngăn cười lên. Đã đời. Chị bà, cảm ơn bà. Hai đứa hạnh phúc nha. Dạ, con. Con chúc chú 300 năm hạnh phúc. Em chúc anh rồi, còn cái đó là phần của anh, còn cái này là đây là còn cái này là của má ba. Má ba gửi cho em nha. Đúng rồi, đẹp. Cười tươi chúc em luôn nào. 1, 2, 3. Rồi chú nhìn tắm nó nha, đẹp. Nhìn đây chú ơi. Rồi ok. Dạ đúng rồi. Cảm ơn anh chị. Ừ. Rồi, nhìn đây luôn ạ. Rồi, cười tươi cái nhà ơi. 1, 2, 3. Rồi, tắm cái nha, đẹp luôn, cười tươi. Cảm ơn em. Rồi, mình đưa tiền cho cô dâu luôn. Rồi, từ từ nha, từ từ nha. Rồi, cho cái nhà em cười tươi luôn, cho bé ơi. Cái nhà nhìn đây luôn, đúng rồi, đẹp. Rồi, tắm đi. Rồi. Cái này không vừa yếu rồi. Không, đừng tháo này đi. Tháo ra đi, chồng lại còn mấy ấy đi, rớt á. Rớt á. Món này. Thôi, đi qua món này. 2, 3, tươi. Rồi, cho em tắm nữa nào. Tươi. Em tặng anh. Chúc mình hạnh phúc. Rồi, cảm ơn em. Dạ. Cảm ơn em nha. Các đại diện ơi, ngồi xuống chút xíu con nha các. Rồi mình đeo vàng mình nhìn về đây giúp em cái nha. Rồi anh buộc mình đeo vàng cho chú rể luôn anh buộc. Rồi nhìn về đây em tắm nha, nhìn về đây em tắm nè. Rồi cười tươi. Rồi tắm đi nha. Rồi mình đeo vô. Rồi mình nhìn đây tắm đi nha. Rồi cười tươi nha. 1, 2, 3. Rồi tắm luôn đẹp. Ok. Rồi.
cảm ơn. Nói đi. Dạ. Này. Dạ, đứng đây, đứng lên chính giữa anh chị hai nè. Dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình gặp bến và hạnh phúc lứa đôi. Và đó là lý do mà tất cả quý vị có mặt ở đây để chúc mừng. Và cô Phương xin để quý vị chờ lâu hơn nữa, xin kính mời đến đây nhân đẹp nhất trong ngày hôm nay tiến về sân lễ ra mắt tất cả những người khác trong vui của đôi bạn hôm nay. Bàn tay nắm lấy bàn tay, cùng nhau đi đến đầy tình yêu, nơi đây hoa nở chim kêu, người ta sẽ góp tình yêu trọn đời. Chiếc trầu vẫn lấy thân câu, chúc cho đôi bạn bên nhau trọn đời. Chàng ơi cho tiếp theo cùng đôi nó tiếp nhiều lạnh lùng tiếp cam. Của người cha người mẹ, đi đó để ấp những tiếng cười hạnh phúc của trẻ thơ. Và chúng ta có thể thấy có một con sư trưởng thì nằm sau khi chúng ta. Và xin kính mời đại diện họ nhà trai là ông Gỗ Văn Sa và bà Lê Thị Hương, là con sư mẫu chú rể và cũng là chú ông họ nhà trai. Xin kính mời ông bà tiến về sân lễ ra mắt tất cả những người khác trong niềm vui của đôi bạn trẻ hôm nay. Và xin kính mời đại diện họ nhà gái là ông Quỳnh Vũ Thái và bà Lê Thị Tuyết Vân, là con sư mẫu của cô dâu và cũng là chú mọi nhà gái. Xin mời bà cùng tiến về sân lễ ạ. Ra đời có mẹ cha là tình thương biển lớn bao la, trong ngày qua lứa tuổi ngọt ngà, con là nụ hoa bé nhỏ trong nhà, nhờ ơn cha nhờ nghĩa mẹ con không lớn theo muôn lời ca. Và kính thưa tất cả quý vị,
diện của họ nhà trai nhà gái cùng ở vô chú rể. Xin kính chúc quý vị lời chào trân trọng nha. Hai chữ sông hỉ ngày cưới mà bỏ qua cho. Xin mời đại gia của chúng ta tiến về tháp ly để rót vô những ly rượu hồng chúc mừng cho 100 năm cuộc sống vợ chồng. Sang chỉ mong ngày kết duyên cao trầu, mong cho mai sau ta luôn bên nhau nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông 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 ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo có em đây mà em hiền bà em không khó anh có chi lo. Em sẽ theo anh về về làm dâu miền Tây quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về về làm dâu miền Tây mà em khoái anh rồi em không nói anh em làm sao. Anh là trai đi đường em là dâu hiền ngoan hai ta sống bên nhau quên hết bao muôn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm thương thì nói là thương là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à, gặp đã là duyên thôi mình sẽ cái phận bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt ai nói mà không được như anh nè lấy anh hôn chào cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành
xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi, cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối. Tên chúng mình có cả ngày thành đôi, tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác dì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mừng hàng băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh nhắm chứa tình em trong một đời dành cho anh mãi. Em sẽ yêu anh vì làm dấu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh vì làm dấu miền Tây, mà em quay anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dấu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh vì làm dấu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dấu miền Tây, mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dấu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi. Thương em dễ dãi, anh ơi anh ơi, không có đâu.
đối với anh. Em sẽ luôn bên anh cho dù thế nào. Vợ chồng ta sẽ mãi chung một mái nhà. Cảm ơn anh đã tin tưởng em bao ngày qua. Em sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ lấy anh. Trong tương lai còn chúng ta cho dù gái trai, thì trong yêu ơi hạnh phúc ấy chẳng gì sánh.